Và tiếp theo chúng ta sẽ đến với nghi thức tuyên thệ hôn nhân do cô dâu của cô dâu và chú rể. Chúng tôi xin mời chú rể sẽ đọc trước phần tuyên thệ của mình ạ. May we ask you to be the witness for the couple's vow tonight. Dustin, do you have your vow? This evening, standing here before family and friends, I promise to be your loving husband, to support and comfort you in difficult times, and to be your shoulder to cry on, your strong hand to hold. Đêm nay, đứng trước toàn thể gia đình và bạn bè, anh hứa sẽ là người chồng yêu thương, động viên và an ủi em trong những khoảng thời gian khó khăn, là đôi vai để em dựa vào và là bàn tay dìu dắt em đi. I promise to choose faith and trust over worry and doubt, to be steadfast and reliable as we build our new life together, and that our home be filled with singing and joy, with laughter and light, and always a profound sense of wonder. Anh hứa sẽ luôn trọng tình yêu hơn là ngờ vực, lo lắng sẽ là điểm tựa vững vàng để đôi ta xây dựng cuộc sống mới. Anh hứa rằng ngôi nhà của chúng ta sẽ đầy ắp lời ca, niềm vui với tiếng cười và ánh sáng. I promise to honor and respect you, to be your partner and ally, your best friend, your lover, a good father, and the guardian of both your greatest dreams and your greatest desires. Anh hứa sẽ luôn tôn vinh, trân trọng em, là người bạn đồng hành thân thiết nhất bên cạnh em, là người xây dựng, canh gác những ước mơ và cả với những bí mật của em. I vow to stand beside you as the woman you are now, to accept you, to encourage you with patience and with kindness in all of your endeavors going forward. Anh thề ước sẽ đứng bên cạnh em để yêu thương em cho chính con đường em với tất cả lòng kiên nhẫn và dịu dàng. As I look at you now, may I always remember my incredible fortune in meeting you, in falling in love with you, and in becoming the man you call husband. Khi anh nhìn em, hãy để anh nhớ rằng anh đã may mắn như thế nào để được gặp em và được em chọn làm chồng. I promise to listen, to keep an open mind and an open heart, to aspire to go beyond right and wrong, into understanding, to be joyous in our celebrations, and optimistic in the face of life's challenges. Anh xin hứa sẽ luôn lắng nghe và đồng bỏ, bao dung chứa ranh giới của đúng và sai, để chúng ta hiểu nhau hơn và vượt qua gian bão của cuộc đời. Your beauty and your grace, your sense of humor and your searing wit, your passion and your intelligence, your perfect smile, inspire me to become a better man. Vẻ đẹp và sự duyên dáng của em, khiếu hài hước và lém lĩnh của em, lòng đam mê và sự thông minh của em là nguồn cảm hứng cho anh trở thành một người đàn ông tốt hơn. For that, I'm eternally grateful. Vì tất cả những điều đó, anh mãi mãi biết ơn. Trong đêm nay, anh hứa sẽ là người bạn đồng hành cùng em trên con đường tình yêu. Tình yêu nơi chúng ta bắt đầu và cũng sẽ là điểm đến cuối cùng. Với anh ở bên cạnh em trên mỗi bước đi. Chúng ta vừa nghe những lời rất là ý nghĩa phải không quý vị? Tôi có thể thấy là đôi mắt của cô dâu Thiên Ngô rơi những giọt lệ hạnh phúc và nụ cười rất là mãn nguyện. Cô dâu Thiên Ngô nghe những lời tuyên thệ của chú rể như vậy thì cô dâu có
liên hệ ngược lại với chú rể hay không, vì cái lời chú rể chia sẻ rất là ý nghĩa. Thuyên, did you have your vow? Yes, I do. May I just speak English so that I can bow to my husband and I don't have many romantic words like you do. Em không có nhiều lời lãng mạn như anh đã nói. So I have four vows for you. I just be straightforward and honest. So, vì vậy em chỉ có bốn lời hứa dành cho anh, thẳng thắn và thật lòng. So my first vow that I cannot promise you that I'm gonna like love you like in the air or forever or eternally, but because the media just fool us. The media think that say, oh, love is not eternally, but actually love has a condition. Em không thể hứa rằng em sẽ mãi mãi yêu anh hoặc yêu anh vô điều kiện, bởi vì đó là những điều không thể. Media fullness. Vì phương tiện truyền thông là chúng ta nghĩ rằng có một tình yêu vĩnh viễn và tình yêu mãi mãi, nhưng điều đó là không thể. So I just promise you that I love you until that you give me the reason to love you. Vì vậy em chỉ hứa rằng em sẽ yêu anh cho đến khi anh bỗng cho em một lý do để yêu anh. And I promise that I will stay in whenever we are trying. I promise that I'm staying whenever we are trying. Và em hứa rằng em sẽ ở luôn ở bên cạnh anh miễn là chúng ta vẫn đang cố gắng ở bên cạnh nhau. And my second vow to you is that I'm trying my best to be your best friend, your lover, sister, is that the woman that you love? And together we can fly the world. And I'll always be with you up and down times. I always have your eyes. I always back up for you. Và em hứa em sẽ luôn là người bạn đồng hành bên cạnh anh, ủng hộ anh. Và trong những điều khó khăn, trong những điều xấu cũng như cả điều tốt. And my third vow for you maybe that's the vow you love most. That's if even you 70 years old and if we're still together and to give you the blow job. Yeah! And I think that could be great because I have no teeth at that time. Và em hứa rằng cho dù cho đến năm anh 70 tuổi cho và nếu như chúng ta vẫn ở bên cạnh nhau thì thì cho đến năm em 70 tuổi em và anh vẫn sẽ có những quan hệ tình dục thường xuyên. And my fourth vow for you that I will try my best not to kill you whenever you come me aggressive and angry just in person because you know you like woman, you have a period every month. Và em hứa rằng và vì em biết rằng anh cũng giống như phụ nữ vậy đó, anh có chu kỳ kinh nguyệt mỗi tháng và trở thành một kết tinh rất là cáu bẳn và khó chịu. Em hứa em sẽ không kịp giết anh. Congratulations to the happy couple. Yeah.